phải xem cho cái này. Con đi trong hội nghị thứ tư của hành lý cho lối đi vào khu vực cửa thoát hiểm để đảm bảo an toàn. Đề nghị quý khách tắt các là máy thu phát sóng, các điện thoại di động hoặc chuyển sang chế độ sử dụng trên máy bay và chế độ im lặng cho đến khi quý khách rời khỏi máy bay. Các thiết bị điện tử sách tay sẽ được cất gọn trên máy bay bắt đầu di chuyển và khi khách hạ cánh. Quý khách không tự ý mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của tiếp viên để tránh gây mất an toàn và bị phạt tiền theo quy định. Để đảm bảo an toàn sức khỏe, đề nghị quý khách đeo khẩu trang và tuân thủ các hướng dẫn phòng chống dịch trong các chuyến bay và tại sân bay đến. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, please stay at your right seat and make sure that your hand baggage is carefully stowed in the overhead lockers or under the seat in front of you and must not obstruct aisles or the emergency exits. For your safety, we would like to remind you to turn off receivers, transmitters, and mobile phones, or switch to flight mode and color mode into this embarkation. Please store portable electronic devices in the overhead lockers or in the seat pockets in front of you during taxi, takeoff, and landing. Vâng quanh thì Khánh Hòa, máy bay chúng ta sẵn sàng và sẽ khởi động vài phút tới. Kính chúc các chuyến bay tốt đẹp. Ladies and gentlemen, from the flight deck, this is your captain speaking. My name is Jin, and in Germany, flight deck Mr. Đức Anh. On behalf of flight crew, would like to welcome you on board our flight to Cam Ranh Airport, Khánh Hòa City. Thưa quý khách, hãng hàng không quốc gia Việt Nam xin kính chào quý khách. Ladies and gentlemen, welcome on board Vietnam Airlines. Chào mừng quý khách trên máy bay Airbus A321
chuyến bay mang số hiệu VN1346 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Cam Ranh. Thời gian bay dự định là 40 phút. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam, cơ trưởng Nguyễn Khánh Trình, tiếp viên trưởng Trần Thị Như Ngọc và phi hành đoàn xin kính chúc quý khách có nhiều trải nghiệm cùng Vietnam Airlines. Xin cảm ơn. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome on board the aircraft Airbus A321, flight number VN1346 from Ho Chi Minh City to Cam Ranh. Our estimated flight time is 40 minutes. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Nguyễn Khánh Trình, Master Trần Thị Như Ngọc, and our crew members would like to wish you a blessed flight. Thank you. Thưa quý khách có lòng dành thời gian theo dõi hướng dẫn sử dụng các thiết bị an toàn được chiếu trên màn hình của máy bay. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, may we have your attention for a few minutes to watch the safety demonstration on the video screen. Thank you. Could be set up for takeoff.
gia an toàn đã bắt sẽ không có việc rời khỏi chỗ ngồi. Xin các cô đồng vẫn thời gian an toàn và không có thuốc trong các chuyến bay, kể cả thuốc lá điện tử. Quý khách có thể sử dụng máy tính và các thiết bị điện tử ở chế độ máy bay và chế độ im lặng từ thời điểm này cho tới khi máy bay giảm độ cao. Sau đây chúng tôi sẽ phục vụ quý khách ước giải khác. Chúng tôi luôn sẵn sàng hỗ trợ quý khách. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, the flight to seatbelt signs just been turned off. While seated, please keep your seatbelt fastened to steer for precaution against unexpected turbulence. Please refrain from smoking during the flights, including electronic cigarettes. Laptop and other portable electronic devices will be used in flight mode and follow mode from now until we begin to descend for landing. In a few minutes, drinks will be served. Should you require any additional information, please ask our cabin crew for assistance. Thank you.
quý khách đến với sân bay Cam Ranh, Nha Trang. Bây giờ là 2 giờ 55 phút chiều với nhiệt độ bên ngoài là 30 độ C. Quý khách lưu ý ngồi yên tại chỗ, cài chặt dây an toàn cho đến khi máy bay dừng hẳn và đèn hiệu thời gian vàng đã tắt. Cẩn thận khi mở hành lý, kiểm tra kỹ tư trang và tuyệt đối không mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của tiếp viên. Hành khách sử dụng dây an toàn cho em bé vui lòng để lại tại ghế ngồi hoặc gửi cho tiếp viên tại cửa máy bay. Theo mặt hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam, cơ trưởng Nguyễn Khánh Trình, tiếp viên trưởng Trần Thị Như Ngọc và phi hành đoàn xin kính chào tạm biệt và hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, welcome to Cam Ranh Airport, Nha Trang City. It is now 5 to 3 p.m. local time. The outside temperature is 30 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft completely stops and the fasten seatbelt sign has been turned off. Take care of your belongings and ensure the contents do not fall out when opening the overhead lockers. You are requested not to open the aircraft door unless instructed by the cabin crew. Please leave infant seatbelt on your seat or return to cabin crew. We hope you enjoyed your flight with us. On behalf of Vietnam Airlines and member SkyTeam Alliance, Captain Nguyễn Khánh Trình, Consul Trần Thị Như Ngọc and our crew members would like to say goodbye to you and wish you a blessed stay in Nha Trang City. We look forward to seeing you again soon. Thank you.